Tôi nói này chủ nhiệm Thanh, cô không thể chỉ nghe lời phiến diện từ hai đứa trẻ này, mà chứng minh đứa nhỏ này là của nhà anh trai tôi được. Tôi thấy là do đôi vợ chồng trẻ này không nuôi nổi, nên định tìm một nhà khác cho đứa bé. Lại nghe thấy con dâu tôi mấy ngày này mới sinh, nên mới ép buộc đưa đến nhà tôi đấy chứ. Giới trẻ bây giờ thật là không nuôi nổi thì đừng có đẻ. Tôi nói này bà già, bà là bù đắp cho việc đêm giao thừa ăn nhiều quá rồi ngã hố phân à? Sao mở miệng ra là phun phân bừa bãi thế hả? Cái con danh này mày nói cái gì đấy? Có phải từ nhỏ đã không được bố mẹ dạy bảo không? Mày còn nói bậy nữa xem nào. Lại còn định làm loạn lên à? Nếu không có bằng chứng thì tôi tìm đến tận cửa nhà bà làm gì? Hai đứa trẻ này dù có đông con hơn nữa, người ta vẫn nuôi nổi nhé. Tôi hỏi bà, hàng xóm láng giềng quanh đây, ai chẳng biết con dâu lớn của bà vừa sinh. Thế đứa bé đâu? Bà bế đứa bé ra đây xem nào. Nếu bà thực sự bế được đứa bé ra, thì tôi mới tin đứa nhỏ này không phải của nhà bà. Đứa bé đó số khổ, vừa sinh ra đã ra đi rồi. Bà định lừa ai thế hả? Chuyện này mà bà cũng dám lừa gạt sao? Người khác làm sao mà lừa được chúng tôi? Bà có tin không? Tôi gọi hết hàng xóm láng giềng đến đây đối chất bây giờ. Dẫn tôi đi xem con dâu bà đi. Tôi không tin đâu. Bà có thể nhẫn tâm thế sao? Đến con kiến còn không nhẫn tâm như thế. Khi Dư Tiểu Tiểu đi cùng chủ nhiệm phụ nữ vào trong phòng, lúc nhìn thấy sản phụ, cô ấy đi từ sự ngạc nhiên ban đầu đến sự đồng cảm về sau. Lý Tiểu Tiểu, con của mình tìm thấy rồi. Hai người quen nhau à? Thưa chủ nhiệm, Lý Miêu Miêu là bạn học cấp 3 cũ của cháu và Trần Minh Hào. Nếu hai người đã là bạn học, lại còn là chỗ quen biết, thì cháu khuyên nhủ bạn mình đi. Tôi đang làm công tác tư tưởng cho tổ tông nhà họ. Nếu không thay đổi cái suy nghĩ này của bà ta, quay đi quay lại bà ta vẫn sẽ đem đứa trẻ vứt bỏ thôi. Khi trong phòng chỉ còn lại Dư Tiểu Tiểu và Lý Miêu Miêu, Dư Tiểu Tiểu nhất thời cũng cảm thấy hơi ngại ngùng. Hôm nay cảm ơn cậu nhiều nhé. Nếu không con gái mình chị em là đã đăng xuất rồi. Không cần cảm ơn đâu, mình và Trần Minh Hào cũng chỉ là đi ngang qua thôi. Sau này nhớ trông con cho kỹ vào. Mình thấy ba mẹ chồng kia của cậu không giống hạng người dễ dàng bỏ qua đâu. Mình biết chứ, bà ta chẳng qua là ghét bỏ, ghét mình không sinh được con trai cho nhà bà ta thôi. Ai ngờ mẹ chồng mình lại lén lút sau lưng mình, định đem đứa bé vứt đi cơ chứ. Mình thì lại không dám đi ra ngoài tìm, chỉ sợ bà ta cũng đem con gái lớn của mình đi cho người khác luôn. Dư Tiểu Tiểu, cậu nói xem có đúng không? Bà già ở quê sao mà lòng dạ độc ác thế? Thế sau này cậu tính sao? Trước khi lấy chồng, mình cứ luôn nghĩ rằng mình và các bạn khác với những cô gái bị ép gả chồng trong lớp. Mình là người hạnh phúc. Họ chỉ vì là con gái nên không nhận được tình yêu thương của cha mẹ. Mặc dù mình có em trai, nhưng bố mẹ vẫn yêu thương mình. Dù mình và em trai chênh lệch không bao nhiêu, nhưng bố mẹ vẫn cố gắng cho mình ăn học. Vậy tại sao cậu lại lấy chồng? Hồi đó thành tích của cậu cũng khá tốt mà. Một năm trước em trai mình không may bị thương ở tay. Để giữ lại cái tay cho em trai, mình bị ép buộc phải lấy chồng. Họ dùng tiền sính lễ của mình để chạy chữa cho em trai. Còn mình sau khi nghỉ học thì bị nhốt trong cái sân nhỏ bé này, sinh con đẻ cái cho người đàn ông mình không yêu. Cậu có hiểu được tâm trạng của mình lúc này không? Lý Miêu Miêu lúc này thực sự coi Dư Tiểu Tiểu là nơi trút bầu tâm sự. Cô ấy vỡ à, tuôn ra hết những nỗi uất ức và khổ sở của mình. Đúng rồi, mình thấy cậu sau khi lấy chồng, sắc mặt còn tốt hơn nhiều so với lúc chưa cưới đấy. Bố mẹ chồng ngày thường không yêu cầu cậu gì sao? Bố mẹ mình rất tốt, và mình có được ngày hôm nay cũng coi như là nhờ phúc của Trần Minh Hào thôi. Bụng của cậu vẫn chưa có động tĩnh gì à? Sắp thi đại học đến nơi rồi. Con cái chưa nằm trong dự định của mình và Trần Minh Hào. Thế thì không nhận ra là cậu học không tốt đấy. Nhưng đúng là gả được vào nhà tử tế thật. May mắn gặp được gia đình hiểu chuyện thôi. Lý Miêu Miêu hình như bị lời nói của Dư Tiểu Tiểu kích động, nên lời nói bắt đầu có chút khó nghe, lại xen lẫn chút tính toán. Mặc dù bề ngoài bố chồng cậu không nói gì, nhưng cậu vẫn phải có dự định cho mình mới được. Dù sao cậu lấy chồng cũng lâu như vậy rồi. Hay là mình đưa con cái nhỏ của mình cho cậu nuôi nhé. Vừa hay quan hệ của chúng ta cũng tốt, sau này qua lại cũng tiện. Khoan đã, Lý Miêu Miêu, cậu nói vậy là ý gì? Cái gì mà cậu đem con gái cậu cho mình nuôi? Bụng của cậu lâu như vậy không có động tĩnh gì, chẳng phải chứng minh là cậu không sinh được sao? Mình đưa con cái cho cậu nuôi, sau này không chỉ bố mẹ chồng cậu,
Mà ngay cả Trần Minh Hào cũng sẽ không nói gì cậu đâu. Sau này nếu cậu bồi bổ cơ thể tốt rồi, vẫn có thể sinh con của riêng mình mà. Dừng lại ngay. Lý Miêu Miêu, có phải não cậu bị vào nước rồi không? Mình có sinh được hay không không cần cậu lo. Mình thấy mình đúng là làm ơn mắc oán mà. Mình giúp cậu tìm con gái về, mà cậu lại tính toán với mình như thế hả? Chúng ta không nói chuyện nữa. Mình thực sự nghi ngờ hôm cậu sinh con, đâu có bị cửa kẹp không đấy? Dư Tiểu Tiểu, đề nghị này có gì không tốt cho cậu đâu chứ? Chẳng lẽ cậu chê mình sinh con gái à? Chuyện này liên quan gì đến việc cậu sinh con trai hay con gái? Cậu ơi, lúc nào đó cậu thực sự nên đi khám não đi. Uổng công cậu đi học bao nhiêu năm trời, tâm tư toàn dùng vào mấy việc tính toán này. Sau này đừng nói cậu là bạn học của mình nữa. Mình thấy xối quẩy lắm. Trần Minh Hào, đi về nhà thôi. Sớm thế đã đột nhiên nổi cơn thịnh nộ rồi. Đừng nhắc nữa. Anh nói xem Lý Miêu Miêu này có phải bị úng não không? Cô ta lại muốn hai chúng ta nuôi con gái hộ cô ta đấy. Anh nói xem cô ta có phải bị điên rồi không? Cô ta không bị bệnh chứ, đúng không? Bất cứ người bình thường nào khi nghe thấy lời này của cô ta đều sẽ thấy không bình thường chút nào. Nhưng anh biết lúc đó cô ta nói thế nào không? Ý trong lời của cô ta là đằng nào em cũng không sinh được, nên dứt khoát cứ để em nuôi con gái cho cô ta. Sau này nếu em sinh được rồi thì vẫn có thể sinh con của riêng mình. Gì chứ, em còn phải cảm ơn cô ta chắc. Dư Tiểu Tiểu càng nói càng tức giận. Nghĩ bụng trên đời này sao lại có nhiều người muốn chiếm hời của người khác một cách trắng trợn thế không biết. Thiên hạ này làm gì có ai mặt dày vô liêm sỉ đến mức đó. Bất kể em có sinh được hay không, dựa vào cái gì mà em phải nuôi con cho cô ta? Con bảo hai nhà vẫn giữ quan hệ qua lại nữa chứ. Gì đây, đợi đến lúc đứa trẻ lớn lên rồi, kiếm được tiền rồi cô ta lại muốn đòi về chắc. Trông em giống kẻ ngốc để người ta dắt mũi là ma. Bớt giận nào. Nếu hạng người đó não có vấn đề thì sau này không qua lại với họ nữa là được. Chắc chắn là sẽ không có liên hệ gì nữa rồi. Trần Minh Hào, anh nói xem môi trường có thực sự ảnh hưởng đến một con người không? Em thật sự rất khó tin một người có thể nói ra những lời như vậy, lại từng học hết cấp 3 đấy. Có thể thấy nghèo không đáng sợ. Nếu cái tâm cũng nghèo nàn nữa thì ít nhất sẽ ảnh hưởng đến 3 đời sau. Trần Minh Hào, đời này em chắc chẳng có tiền đồ gì lớn lao đâu. Sau này việc dạy bảo con cái giao hết cho anh đấy. Em cố gắng không làm vướng chân hai bố con anh là được. Chuyện giáo dục con cái chắc em không giúp được gì rồi. Con cái còn chưa thấy bóng dáng đâu mà em đã nghĩ đến chuyện dạy con học hành rồi à? Thì cứ nói trước thế mà. Làm gì cũng phải có một quá trình thích nghi trước chứ. Nếu không đến ngày đó thật lại chẳng luống cuống tay chân à? Được rồi, em nói sao thì là vậy. Sau này con cái cứ giao cho anh dạy bảo. Hiện tại em chỉ cần chăm sóc tốt cho bản thân là được rồi. Đừng giận nữa nhé. Tối nay anh nấu thịt viên cho em ăn được không? Bên ngoài trời lạnh lắm rồi. Chúng ta mau về nhà thôi. Chủ nhiệm ơi, tụi cháu xin phép về trước ạ. Mấy chuyện này cô cũng nghe thấy cả rồi đấy. Tụi cháu thực sự không giúp được gì nữa rồi. Thật là quá đáng mà. Thôi được rồi. Hôm nay cảm ơn hai đứa nhé. Để cô làm công tác tư tưởng cho họ thêm lần nữa. Sau Tết Nguyên đán, chớp mắt một cái đã khai giảng rồi. Cuối cùng em cũng hiểu tại sao người thời này, bất kể người lớn hay trẻ con, ngày nào tinh thần cũng phấn chấn đến thế rồi. Quả nhiên, những ngày tháng không bị coi là trâu ngựa mới là những ngày tốt đẹp. Dư Tiểu Tiểu, mới vừa khai giảng thôi mà. Cậu đang lầm bầm cái gì thế? Trâu ngựa gì mà trâu ngựa? Chắc không phải nghỉ lễ lâu quá nên bị cùng chân rồi chứ. Cậu không hiểu đâu, trâu ngựa này khác trâu ngựa kia. Chỉ những người đã từng trải qua mới biết được. Làm kiếp trâu ngựa mệt mỏi đến nhường nào. Mình chẳng hiểu cậu nói gì cả. Đi học rồi nghĩa là kỳ thi đại học lại tiến gần thêm một bước. Mỗi ngày sau này, lượng kiến thức mình phải học lại tăng lên rồi. Và thế là mình lại bắt đầu cuộc sống chịu lạnh để học hành đây. Chịu được cái khổ trong những cái khổ mới có thể trở thành người trên vạn người. Cậu nghĩ lại xem thành tích cuối kỳ trước của cậu đi. Chẳng lẽ cái Tết vừa rồi cậu không sống sung sướng hơn sao? Còn hơn 100 ngày nữa thôi, kiên trì chính là thắng lợi. Thôi đủ rồi hai cái người này. Thời gian đến kỳ thi đại học ngày càng ngắn lại. Đừng quên mục tiêu của hai người đấy. Mỗi ngày tiếp theo hai người đều phải ôn tập thật nghiêm túc. Trần Minh Hào, cậu cứ yên tâm đi. Tớ nhất định sẽ dốc hết tấm sức mà. Tớ sẽ giám sát cậu mọi lúc mọi nơi. Dư Tiểu Tiểu, nếu cậu dám lừa tớ, món nợ này tớ sẽ tính toán kỹ càng với cậu từng ly từng tí một. Những ngày sau đó, ai nấy đều lao vào chạy đua áp lực. Mỗi người mỗi ngày đều không ngừng làm đề thi.
Dư Tiểu Tiểu, sao mắt cậu đỏ thế kia? Sức khỏe không sao chứ? Mắt mình làm sao cơ? Mắt cậu đỏ đến mức không bình thường chút nào. Đừng làm bài nữa. Đi bệnh viện với tớ khám xem sao. Mắt đỏ có lẽ là do xuất xì dầu tạm thời thôi. Không sao đâu, cái này mình có kinh nghiệm mà. Nghỉ ngơi một lát là hồi phục ngay thôi. Đã thành ra thế này rồi mà cậu vẫn không coi trọng vậy sao? Không được, cậu mau đi bệnh viện với tớ khám ngay đi. Bác sĩ ơi, mắt cô ấy không sao chứ? Hiện tại xem ra thì không thấy có vấn đề gì lớn. Thân nhiệt và huyết áp đều bình thường. Cũng không giống như có bệnh lý nền gì. Còn về việc tại sao mắt lại đỏ như vậy à? Thì đi tìm bác sĩ nhãn khoa mà khám. Họ am hiểu về mảng này hơn. Trần Minh Hào, em thực sự không sao đâu. Lát nữa mắt em sẽ bình thường lại thôi. Anh đừng có làm phí tiền nữa. Có bệnh hay không chẳng lẽ em không tự biết sao? Anh có nhiều tiền quá nên ngửa ngáy tay chân à? Nhà mình cũng đâu phải đại phú đại quý gì. Bệnh viện là nơi tốn kém tiền bạc. Càng ít đến thì càng tốt. Tiền quan trọng hay là cơ thể của em quan trọng hả? Giờ là lúc nào rồi mà em còn tiếc tiền nữa? Chẳng qua là 2 ngày nay em áp lực quá thôi. Huyết áp hơi tăng chút thôi mà. Thật sự không sao đâu, anh tin không? Em về ngủ một giấc. Đến lúc tỉnh dậy mắt sẽ bình thường trở lại ngay. Vậy được rồi, về nhà trước đã. Nếu có chỗ nào không thoải mái thì sau đó em nhất định phải đi bệnh viện với anh đấy. Được rồi, Trần Minh Hào anh không cần lo lắng cho em đâu. Hiện tại thời gian đang gấp rút. Hay là anh cứ quay lại trường trước đi. Bây giờ đều đã là giai đoạn ôn tập rồi. Em ở nhà cũng có thể tự ôn tập được mà. Chẳng phải em định đi ngủ sao? Còn đứng ngay ra đó làm gì? Mau vào ngủ đi. Dư Tiểu Tiểu khi tỉnh dậy lần nữa. Trời đã tối đen rồi, tỉnh rồi à? Nếu em còn không tỉnh là anh định vào gọi em dậy rồi đấy. Hôm nay đúng là ngủ hơi lâu một chút. Anh đang nấu món gì ngon thế? Thơm quá đi mất, em đói bụng rồi. Mau rửa tay rồi vào ăn cơm đi. Được, ơ kìa. Sao anh lại thịt con gà mái già ở nhà thế? Không phải định để dành để đẻ trứng sao? Muốn ăn trứng thì sau này mua lại 2 con khác về nuôi là được. Bây giờ bồi bổ cơ thể cho em mới là quan trọng nhất. Ngày mai anh sẽ xin nghỉ cho em vài ngày. Em cứ ở nhà nghỉ ngơi cho thật tốt đi. Mấy ngày nay em đừng học nữa. Khoan đã. Trần Minh Hào, anh vừa nói cái gì cơ? Em nghe không rõ lắm. Anh nói lại lần nữa được không? Anh nói là mấy ngày tới em đừng học nữa. Muốn làm gì thì làm đi. Nhưng mà kỳ thi đại học ngày càng đến gần rồi đó. Ai nấy đều hận không thể bẻ đôi 1 phút ra mà dùng. Cơ thể em vẫn khỏe mạnh mà. Sao anh lại cố tình xin nghỉ cho em? Để em ở nhà chơi chứ? Nếu thầy cô mà biết được thì có làm ầm lên không nhỉ? Chính vì kỳ thi đại học ngày càng gần nên anh mới không muốn em xảy ra bất cứ chuyện gì. Anh sợ sau này áp lực cơ thể em quá lớn, cuối cùng lại kiệt sức mà ngã xuống. Trước đây là anh không cần nhắc kỹ, là anh sai. Bây giờ anh sẽ thay đổi kế hoạch học tập của em một chút. Trước đây chẳng phải cứ nghe thấy được lời là em vui nhất sao? Lần này làm sao thế? Sao lại trở nên ham học vậy? Không phải chứ, anh nói thật đấy à? Sau này em mà coi là thật thì đừng có trách nhé. Tất nhiên là thật rồi. Ăn cơm xong em không cần phải làm đề nữa đâu. Cũng không cần đọc sách nữa. Muốn làm gì thì làm, được thôi. Thế thì em không khách khí đâu nhé. Mấy ngày tiếp theo, Vương Phú Quý cũng coi như được thơm lây từ Dư Tiểu Tiểu. Không cần phải học bài nữa. Lúc này nhìn Dư Tiểu Tiểu, cậu ta cứ như tìm thấy người anh em thất lạc nhiều năm, khác cha khác mẹ của mình vậy. Trời tối mịt rồi mà còn đặc biệt chạy đến rủ Dư Tiểu Tiểu sang nhà mình xem tivi. Đi thôi. Sang nhà tôi mà xem tivi này. 2 ngày nay có cái kênh này hay lắm luôn. Hơi muộn rồi đấy. Không đi à? Thế thôi tôi về đây. Khoan đã, đi chứ, sao lại không đi? Thế còn đợi gì nữa? Nhanh cái chân lên xem nào. Hiếm khi mấy ngày nay không phải học. Trời mới biết tôi đã đợi khoảnh khắc này bao lâu rồi. Ban đầu tôi cứ tưởng phải đợi đến lúc thi đại học xong mới có được giây phút nghỉ ngơi chứ. Không ngờ hạnh phúc lại đến bất ngờ thế này. Quả nhiên là Trần Minh Hào quan tâm bà hơn rồi. Bà cũng không cần phải học nữa. Chả trách lại hào phóng thế này. Nhưng mà nhắc mới nhớ, dạo trước bà cũng thảm thật đấy. Xi dầu mũi cứ thế mà chảy ròng ròng. Thế mà bố bà vẫn khăng khăng không nỡ xin nghỉ cho bà. Chứ còn gì nữa. Nếu không phải do sức khỏe tôi tốt thì với cái kiểu dạo trước hay bị chảy xi dầu mũi như thế, giờ này chắc gục luôn rồi chứ đừng nói là đi thi. Cái kỳ thi đại học này đúng là không dễ dàng gì. Chúng ta còn chưa đi thi đâu đấy nhé. Mà đã đủ thứ chuyện xảy ra rồi. Có thể thấy danh hiệu thủ khoa không dễ mà đạt được đâu. Chả trách người ta cứ bảo sinh viên đại học là quý giá.
Này cậu Trần, cứ để mặc chúng nó thế này có ổn không đấy? Ngày thi đại học càng lúc càng gần rồi. Chẳng phải mỗi ngày đều nên tăng thêm lượng kiến thức cho thằng phú quý nhà tôi sao? Đang yên đang lành sao tự dưng lại không quản nó nữa thế? Chú Vương, chú đừng có vội. Lượng bài tập trước đây ép chặt quá rồi. Vương phú quý nó bắt đầu không chịu nổi nữa rồi. Chú cũng đâu muốn thấy nó dăm ba bữa lại chảy xi dầu mũi đâu đúng không? Cậu Trần à, cậu đừng có lo. Cái thằng danh này, với cái thân hình này của nó thì một chấp hai còn được. Chảy tí xi dầu mũi thì đã sao, coi như là chuyện xấu. Thành chuyện tốt để giảm cân đi. Cậu không cần phải thương hại nó đâu. Cứ thế nào thì cứ thế mà làm. Nó khỏe như vâm ấy mà. Bố à, rốt cuộc con có phải con đẻ của bố không đấy? Bố không sợ cứ tiếp tục thế này thì cả người con sẽ đổ bệnh luôn sao? Đổ cái gì mà đổ? Người to xác thế kia. Mấy bữa cơm ăn hàng ngày đúng là uổng phí mà. Hiện tại đang là lúc nước sôi lửa bỏng. Chỉ cần học không đến mức hẹo thì cứ học đến cùng cho tôi. Chú Vương, cháu biết chú rất lo cho Vương phú quý. Sợ vì mấy ngày thả lỏng này mà thành tích học tập sẽ bị sụt giảm. Nhưng cháu sắp xếp như vậy cũng là vì tốt cho cậu ấy thôi. Để cho lần thi tiếp theo của cậu ấy thành tích có thể được nâng cao hơn. Lại còn có kiểu làm như vậy nữa à? Cậu Trần, cậu không lừa tôi đấy chứ? Cái thằng danh này, xem tivi mà cũng có thể nâng cao thành tích học tập sao? Thế thì cái tivi này tôi mua về cũng được 2-3 năm rồi nhỉ? Nó cũng xem không ít đâu. Sao chẳng thấy thành tích của nó tiến bộ tí nào? Ngược lại toàn đứng đội sổ thế này. Tôi học ít, cậu đừng có lừa tôi. Bố à, nếu con nhớ không nhầm thì hình như bố chưa từng đi học mà đúng không? Thằng danh này mày ngứa đòn rồi đúng không? Không phải đâu chú Vương, không giống như chú hiểu đâu. Hiện tại cậu ấy bị việc làm đề và giải bài mỗi ngày làm cho đầu óc mụ mẫm đi rồi. Không những không nâng cao được thành tích mà còn dễ dẫn đến việc thành tích không ổn định. Chú cũng không muốn sau này lúc nó đang thi đại học lại bị chảy xi dầu mũi hoặc gặp phải những tình huống khác chứ. Cháu không phải là không quản cậu ấy nữa, chỉ là điều chỉnh lại kế hoạch trước đây một chút thôi, để cho đầu óc Vương phú quý được tỉnh táo. Như vậy chỉ nhờ mới tốt được, càng có lợi cho việc lấy điểm khi thi đại học. Thì ra là như vậy à? Cậu Trần, cậu nói đúng lắm. Cậu bảo sao thì cứ làm vậy đi. Thế thì cứ để thằng phú quý nhà tôi nghỉ ngơi vài ngày. Dư Tiểu Tiểu, tôi phát hiện ra rồi nhé. Bố tôi đối với lời nói của Trần Minh Hào đúng là răm rắp nghe theo luôn. Nếu có một ngày chú Trần mà không nuôi nổi Trần Minh Hào nữa, bà có tin không? Bố tôi sẽ là người đầu tiên chạy đến nhặt cậu ta về để nuôi như con đẻ luôn. Cái đó thì cậu không cần phải lo đâu. Tôi dám đảm bảo sẽ không bao giờ có ngày đó đâu. Vương phú quý, thật ra con người cậu vẫn có ưu điểm mà. Đến Trần Minh Hào cũng chỉ có nước ngưỡng mộ thôi. Thật hay giả thế, là cái gì vậy? Tất nhiên là sự cởi mở lạc quan, lòng dạ rộng rãi, thân hình mập mạp rồi. Tôi nghi ngờ bà đang tìm cách mắng khéo tôi đấy. Sao có thể chứ? Tôi đang khen cậu mà. Cậu không thấy cậu so với Trần Minh Hào thì đặc biệt hay cười hơn sao? Và cũng ít phiền não hơn nữa. Đừng nhìn Trần Minh Hào học giỏi như thế, nhưng đôi khi cậu ấy cũng ngưỡng mộ cuộc sống hiện tại của cậu đấy. Tại sao chứ? Có gì mà phải ngưỡng mộ? Một ngày 3 trận đòn còn là ít đấy. Tôi bị ăn đòn còn nhiều hơn ăn cơm đây này. Cậu đừng có không tin. Tôi chẳng lừa cậu tí nào đâu. Mấy ngày lễ Tết thế này, chẳng phải cậu thường xuyên được đi thăm họ hàng sao? Nhưng Trần Minh Hào thì toàn phải ở nhà một mình thôi. Cậu thử nghĩ mà xem, lúc cậu đang ở trong không khí náo nhiệt thì cậu ấy lại lủi thủi một mình đơn độc. Điểm này chẳng lẽ không đáng để cậu ấy ngưỡng mộ sao? Nếu bà nói như vậy thì đôi khi cậu ấy cũng khá là đáng thương nhỉ. Chú Trần, Di Lý ngày thường bận rộn đến thế sao? Cậu tưởng ai cũng giống như cậu chắc? Bố mẹ cậu dù không rảnh cũng cố bớt chút thời gian ra để ở bên cạnh cậu. Sau này khi cậu lập gia đình rồi sẽ biết được trên đời này còn nhiều nỗi khổ tâm hơn thế. Muốn sự nghiệp thành công thì không thể vẹn toàn được gia đình. Muốn gia đình êm ấm thì sự nghiệp chắc chắn sẽ có chỗ không lo liệu tới được. Muốn vẹn toàn cả hai bên thì định sẵn là phải đánh đổi một cái gì đó. Có lẽ là thời gian, hoặc có lẽ là sự tự do, cũng có thể là niềm vui. Thế giới của người trưởng thành luôn phải trải qua trong những bài toán lựa chọn. Sao tôi cứ thấy mấy lời này của Dư Tiểu Tiểu đôi khi cứ giống như lời của các bậc tiền bối nói ra thế nhỉ? Xem tivi đi, đừng có nghĩ nhiều như thế nữa. Tối qua, mấy lời đó của Dư Tiểu Tiểu dường như đã chạm đến Vương phú quý. Sáng sớm ngày hôm sau cậu ta đã chạy đến nhà họ Trần. Trần Minh Hào, Dư Tiểu Tiểu, hai người đã ngủ dậy chưa thế? Vương phú quý, sáng sớm ra cậu đến đây làm gì vậy? Chẳng phải đã bảo mấy ngày này tạm thời không phải học sao? Hôm nay, tất nhiên tôi đến đây không phải vì chuyện học hành rồi. Thế cậu đến đây làm gì? Trần Minh Hào, dù sao mấy ngày nay chúng ta cũng không phải đến trường, thế nên tôi dẫn cậu và Dư Tiểu Tiểu đi chơi cho thật đã nhé. Cậu cứ yên tâm, để sau này cậu không phải ngưỡng mộ tôi nữa thì sau này hễ có thời gian tôi sẽ đều dẫn cậu đi theo. Vương phú quý này chắc là vẫn chưa ngủ tỉnh rồi đúng không? Mấy lời cậu ta nói ra
Sao tôi nghe cứ thấy khó hiểu thế nhỉ? Tôi ngưỡng mộ cậu ta cái gì cơ chứ? Cậu đừng có đứng chắn ở cửa thế chứ. Tôi cũng đã đến đây rồi. Dù cậu không cho tôi vào nhà ngồi, cũng để tôi vào nhà uống ngụm nước chứ. Vương Phú Quý, sao cậu lại tới đây? Tôi đến gọi bà với Trần Minh Hào đây. Gọi hai đứa tôi à? Chẳng phải tối qua bà bảo Trần Minh Hào rất ngưỡng mộ. Bên cạnh tôi lúc nào cũng có chuyện náo nhiệt sao? Yên tâm, tôi không phải hạng người thiếu nghĩa khí đâu. Có gì vui sẽ rủ hai người đi cùng. Như vậy mới xứng đáng với ưu điểm của tôi chứ. Chuyện náo nhiệt gì thế? Đừng lề mề nữa. Mau thu xếp chút rồi đi theo tôi. Tôi dẫn hai người đi góp vui. Ơ mà cậu định dẫn hai đứa tôi đi đâu? Về quê á? Dưới quê thì có gì vui chứ? Đây đâu phải mấy chục năm sau mà ở quê có du lịch sinh thái. Bây giờ ở quê chỉ có cực khổ thôi. Dư Tiểu Tiểu, sao bà lại có vẻ mặt đó? Vương Phú Quý à, có phải nửa đời người qua cậu thuận buồm xuôi gió quen rồi không? Chưa từng nếm mùi đau khổ, nên giờ muốn về quê chịu khổ à? Nếu mà như vậy, thì tôi với Trần Minh Hào không đi cùng cậu đâu. Tại sao ở dưới quê ai cũng bận rộn làm lụng thế nhỉ? Cậu đi làm gì? Là để giúp đào đất trồng khoai tây? Hay là đi trồng ngô trồng cao lương? Chắc là không rồi. Cậu còn chưa từng về quê bao giờ. Sao biết ở quê lại như thế này? Tôi có một đứa em họ tên Di Vượng sống ở dưới quê. Tôi từng theo ba mẹ về quê, nhưng cũng chẳng thấy nó xuống ruộng làm việc mà. Với lại bà nói quá rồi. Làm gì có ai bữa nào cũng ăn mấy thứ này. Cơm trắng thơm phức ăn với thịt không ngon sao? Vương Phú Quý, tôi cảnh báo cậu nhé. Lúc rảnh rỗi thì ít đi dạo dưới quê thôi. Cậu trông trắng trẻo mơn mởn thế này, nhìn là biết con nhà giàu nuôi lớn. Cẩn thận bị mấy bà cô dưới quê bắt đi đấy. Đến lúc họ ăn vạ là cậu phải cưới người ta đấy. Nếu không họ sẽ bảo người nhà tác động vật lý cậu cho đến hẹo luôn. Không chịu trách nhiệm là không thả người đâu. Thôi bà bớt dạ tôi đi. Tôi là đàn ông mà. Thì sao chứ? Là đàn ông thì đúng rồi. Nhưng ai bảo cậu giàu, ai mà chẳng muốn đổi đời. Ai bảo cậu đi làm kẻ ngốc cho người ta đào mỏ chứ? Làm gì mà phóng đại thế? Thôi bỏ đi, tôi không đi nữa. Vậy Dư Tiểu Tiểu, bà với Trần Minh Hào, hay là tới nhà tôi xem tivi đi. Trời này cũng đâu có lạnh. Lúc nào cũng ru rú trong nhà làm gì? Hay là hai người đang định làm chuyện gì? Vương Phú Quý, giá mà cậu tập trung tâm trí vào việc học, thì thành tích của cậu bây giờ cũng chẳng đến nỗi dậm chân tại chỗ. Không nói chuyện này nữa. Mà bà với Trần Minh Hào thật sự không ra ngoài à? Tôi đến tìm hai người từ sáng sớm tinh mơ, cứ tưởng là có chuyện gì thú vị để làm chứ. Nếu cậu rảnh rỗi sinh nông nổi, thì lát nữa có thể đi ra ngoài với tụi tôi một chuyến. Được thôi, được thôi. Lát nữa hai người cũng định đi ra ngoài à? Đi đâu thế? Lát nữa phải ra ngoài. Vậy mà lúc mới ngủ dậy, Trần Minh Hào sao không nhắc gì với tôi nhỉ? Thấy anh ấy lúc này tỏ vẻ bí mật như vậy. Tám phần là Vương Phú Quý lại sắp bị. Trần Minh Hào, anh nói đi ra ngoài là để làm việc này hả? Sớm biết anh bảo tôi tới để khuân đồ giúp, thì tôi thà về nhà xem tivi còn hơn. Chẳng phải chúng ta là bạn học kiêm bạn bè sao? Vậy thì càng phải giúp đỡ lẫn nhau chứ. Hơn nữa, cũng đâu phải tôi đến tận nhà lôi cậu ra đâu. Tôi đã hỏi trước và chính cậu tự đồng ý mà. Bây giờ sao lại quay ra than vãn rồi? Trần Minh Hào, lòng anh đúng là thiên vị không hề nhẹ. Tại sao tôi phải xách cho anh mấy chục cân củ cải, trong khi Dư Tiểu Tiểu chỉ cần cầm có 2 của dưa chuột, mà nhà anh chỉ có 2 người. Mua nhiều củ cải thế này ăn sao hết? Người có năng lực thì làm nhiều thôi. Dư Tiểu Tiểu là con gái, cậu là đàn ông mà lại so đo tính toán thế à? Hơn nữa chẳng phải chúng ta là bạn sao? Lát nữa cơm nước đầy đủ. Cậu thì biết cái gì? Củ cải trắng với bắp cải là phải mua số lượng lớn mới rẻ. Cậu dù gì cũng là đại nam nhi, sao mà buồn xỉn. Keo kiệt thế, anh dạy kèn cho tôi. Tôi nhớ ba tôi đâu có đối xử tệ với anh nhỉ? Tôi đây không gọi là keo kiệt, mà gọi là sắp xếp hợp lý. Số tiền tiết kiệm được khi mua rau có thể mua thêm 2 lạng thịt. Lúc cần tiết kiệm thì vẫn phải tiết kiệm. Tôi với cậu không giống nhau. Cậu thì một mình no bụng là cả nhà không đói. Tôi còn có vợ phải nuôi mà. Dư Tiểu Tiểu, cái tên Trần Minh Hào này keo kiệt như vậy. Rốt cuộc lúc đầu bà nhìn chúng anh ta ở điểm nào thế? Biết lo toan cuộc sống. Dù sao anh ấy có keo kiệt cũng không buồn xỉn với tôi. Đúng thế, thấy chưa? Tiêu chuẩn của một người đàn ông tốt là gì? Đó là thà để bản thân chịu nghèo, đến bộ quần áo tử tế cũng không có, nhưng tuyệt đối không bao giờ để vợ con phải thiệt thòi. Đây mới chính là người đàn ông tốt biết lo cho gia đình, hơn hẳn loại người chỉ biết tiêu xài hoang phí. Thích sĩ diện hão, vung tay quá chán. Vậy thì hai người đúng là một cặp trời sinh rồi. Cảm ơn lời khen nhé. Đúng là bọn trẻ không biết chi tiêu, mua nhiều thế này. Vâng, cả ba chúng tôi đều đang xách đồ, thì bị một người phụ nữ đi ngang qua mỉa mai.
Dư Tiểu Tiểu, bà với Trần Minh Hào đắc tội với bà thím này à? Đây là mẹ chồng của Lý Miêu Miêu. Lý Miêu Miêu nào cơ? Có phải Lý Miêu Miêu ở lớp cũ của chúng ta không? Mà này, trước đây tôi cũng không thấy bà có qua lại gì với cô ấy mà. Sao hai người lại kết oán với mẹ chồng cô ấy được? Hồi mùng 1 Tết, tôi với Trần Minh Hào vô tình thấy bà ta làm lạc mất con. Tụi tôi thấy đứa trẻ nên đã đen trả lại. Chính vì thế nên người ta mới ghi hận với tụi tôi đấy. À, Hành Chi nhìn mặt bà ta dữ dằn vậy. Hóa ra chẳng phải hạng người tử tế gì. Thảo nào mà chẳng sinh được con. Chắc là do làm việc xấu nhiều quá nên bị của báo đấy. Đáng đời bà thím họ Cát đó. Nể tình bà là bậc trưởng bối, chúng tôi lời chẳng muốn chấp nhặt với bà. Nhưng bà cứ thích chán sống mà đâm đầu vào đây. Bà có tin lát nữa tôi báo cảnh sát không? Để xem lúc đó cảnh sát đứng về phía chúng tôi hay là đứng về phía bà. Bà tưởng bà nói vậy là tôi sợ chắc. Không tin à? Vậy thì cứ chống mắt lên mà xem. Để xem tới lúc đó bà còn có thể yên ổn sống ở khu này được không? Tôi không thèm chấp mấy đứa danh con các người. Tôi cứ tưởng bà thím này ghê gớm lắm chứ. Lý Miêu Miêu đúng là mù mắt rồi, mới chọn cả vào cái gia đình như thế. Hồi đó thành tích của Lý Miêu Miêu tốt biết bao. Vất vả là mới học đến cấp 3. Sao đang yên đang lành lại bỏ giờ để lấy chồng? Nếu cứ để cô ấy tiếp tục đi học, biết đâu sau này còn đỗ đại học nữa đấy. Bởi vì đa số các bậc phụ huynh đều tầm nhìn hạn hẹp, lúc nào cũng chỉ nhìn thấy cái lợi trước mắt. Nên kiếp này họ nghèo đã đành, lại còn làm liên lụy con cái cũng phải nghèo khổ cả đời. Tôi thấy bà nói câu này rất chí lý. Hèn chi ba tôi cứ bắt tôi phải học nhiều vào. Xem ra đi học vẫn giúp mở mang tầm mắt thật. Sau này con cái của tôi cũng nhất định phải học hành đến nơi đến chốn. Kiên quyết không làm hạng cha mẹ hồ đồ hại con hại cái như vậy. Làm việc này thì có gì mà vui chứ? Mua bao nhiêu là củ cải về, chỉ để làm củ cải khô thôi sao? Vương Phú Quý, cái này cậu không hiểu được đâu. Đôi khi làm việc không chỉ có mệt mỏi đâu, quan trọng là quá trình mình được tham gia vào. Theo tôi thấy, hai người đúng là rảnh rỗi sinh nông nổi, tự tìm việc cho mình làm. Củ cải mua về cứ để yên đấy không được à? Cứ phải bày vẽ thêm chuyện, đem phơi thành củ cải khô. Vương Phú Quý, nhìn là biết cậu không biết lo toan cuộc sống rồi. Tiết trời nóng dần lên rồi, củ cải không để được lâu đâu. Nhà chỉ có tôi với Dư Tiểu Tiểu. Dù có bữa nào cũng ăn củ cải, thì cũng không ăn hết nhanh được. Nếu để hỏng thì chẳng phải lãng phí tiền bạc sao? Chỉ bằng nhân lúc trời đẹp, rửa sạch rồi cắt ra phơi khô. Lúc trong nhà hết thức ăn còn có cái mà dùng tạm vài bữa. Lại còn có thể làm thế nữa sao? Thế thì đúng là biết lo toan thật. Chỉ tiếc cậu không phải là con gái. Nếu không thì với cái nét đảm đang thế này, biết đâu tôi đã cưới cậu về nhà rồi. Nếu ba mẹ tôi mà biết tôi rước được một cô vợ hiền thục như vậy về nhà, chắc chắn họ sẽ vui mừng lắm. Tôi xin cảm ơn cậu nhé. Tôi về nhà một chuyến đã, để mang ít món xịn qua đây. Hết củ cải lại đến dưa chuột. Tôi sợ ăn không no bụng mất. Không cần đâu, trong nhà vẫn còn thịt mà. Cần chứ, tay nghề của bà nấu còn ngon hơn mẹ tôi nữa. Đợi tôi nhé, tôi về rồi quay lại ngay. Vương Phú Quý xách theo lình kình đủ thứ túi lớn túi nhỏ. Dư Tiểu Tiểu kinh ngạc đến ngây người. Tôi bảo này Vương Phú Quý, cậu định khôn sạch cái tủ lạnh nhà cậu đi đấy à? Hết sạch luôn rồi, ba mẹ cậu không ý kiến gì sao? Hai người họ dạo này bận bù đầu bù cổ, làm gì còn thời gian mà để ý đến tôi. Mấy món trong tủ lạnh này tôi cũng chẳng biết nấu. Dù sao ăn sớm hay ăn muộn thì cũng vào bụng tôi cả thôi. Đến lúc tủ lạnh trống không, đợi mẹ tôi rảnh rỗi, bà ấy sẽ tự lấp đầy lại thôi. Nếu cậu đã hào phóng như vậy rồi, thì tôi với Dư Tiểu Tiểu cũng không muốn chiếm hời của cậu. Chẳng thể để mình cậu mang thịt đến, còn hai đứa tôi chỉ góp mỗi mấy củ cải được. Thế này đi Tiểu Tiểu, em ra ngoài mua 2 con cá về đi. Tiện thể mua thêm ít đậu phụ nữa. Ra ngoài mua thức ăn à? Được rồi, Tiểu Tiểu, để tôi đi cùng bà. Ơ kìa, cậu đi theo làm cái gì? Ngày nào cũng rảnh rỗi thế sao? Cậu còn lề mề cái gì nữa? Lát nữa mà đi muộn là không còn miếng đậu phụ nào tươi đâu.